Chào mọi người, đây là một chiếc còi hú báo động nhé. Cái này thì công suất là 20W, điện áp thì có thể là 12V riêng hoặc là 24V riêng nha. Cái này nó chỉ kêu một tiếng thôi, nhưng mà nó kêu thì đúng như là còi báo động luôn rồi, rất là to. Đây, các bạn nhìn qua đi. Cái này mình có thể lắp còi lùi hoặc là còi báo động ở cửa kéo nhé. Thì tùy theo cái mục đích sử dụng của mình thì mình lựa chọn cái 12V hoặc là 24V cho phù hợp. Thank you mọi người nha.